Hello hello, sao đã quay trở lại cùng video squad và review song mới rồi đây. Hôm nay là Giáng sinh rồi và thật sự chị em cũng thấy là Giáng sinh đã cho Sa rất là nhiều nguồn năng lượng tích cực và làm việc chăm chỉ. Giáng sinh cũng là dịp các hãng thi nhau ra phiên bản lễ hội giới hạn, vừa có packaging lung linh, không ít trong số đó còn có giá thành rất là hời và chất lượng thuyết phục nữa. Sa không muốn bỏ qua cơ hội mổ xẻ, cho nên hôm nay lại làm một set song limited mới từ nhà Black Groove mang tên là Fall in Red Airfit Velvet Mini Kit, gồm có 3 thỏi song mini màu mới toàn thuộc chiếc Velvet Tin đây. Packaging được phủ đỏ toàn tập với điểm nhấn là trái tim xinh, nhìn xuyên được 3 thỏi son bên trong. Thỏi son thì nhìn hệt như dòng original Effect Velvet Tin thường thấy, chỉ là thu nhỏ kích thước lại thôi. Một thỏi mini thì nhìn tầm bằng một nửa thỏi son full size. Mọi thứ đều giống, kể cả mút cọ hình chiếc lá có lỗ khoét ở giữa. Nguyên set Fall in Red này của Black Groove thì hiện đang được bán chính hãng tại shop 3 với giá là 350.000. Fall in Red Limited Edition là set 3 thỏi son Velvet Tin với 3 màu mới toanh từ nhà Black Groove. Chiến thắng giải Lip Tin 2018 của trang review hot nhất nhì Hàn Quốc Glovit như một lần nữa khẳng định chất lượng đỉnh cao của thỏi son bình dân này. Trong các video trước thì chị em cũng biết là Sa thích thỏi son này đến mức nào rồi đó. Ẩm mượt, dễ chịu cho môi, lớp son thành quả siêu đẹp mà màu sắc cũng rất là trendy nữa. 3 màu son trong set limited này thì đều xoay quanh đỏ. M01 Flaming Red là tông đỏ nhẹ nhàng nhất trong 3 màu son. Sắc đỏ hồng đất thuộc tông lạnh, được làm dịu nhìn rất là ngọt mắt mà vẫn cực kỳ trendy. Không một chút khuyết điểm nào với màu son này đâu. Tông da nào dùng cũng được, thậm chí là còn tha hồ dùng Flaming Red xinh trên mặt mộc nữa đó. Với các bạn thích tông đỏ nâu nhưng mà ngại cái màu son quá rực quá đậm thì Sa sẽ rất là rating màu son này nè. Ở phiên bản này thì Sa thấy chiếc son vẫn y hệt dòng Velvet Tint thường thấy ở nhà Black Groove, không có bất cứ sự thay đổi nào cả. Ẩm súp mềm lên màu chuẩn rõ cho lớp finish bóng nhẹ. Nếu mọi người muốn tham khảo kỹ hơn về chiếc son thì có thể xem lại hai video swatch và review dòng Effect Velvet Tint của Sa nhé. Một thay đổi khác biệt nhất của phiên bản Fall in Red lần này chính là mùi hương son. Thay vì mùi nho thường thấy thì mùi son lần này là mùi mảng cầu thơm dịu dịu rất là ngọt. Sa thấy mùi son nhẹ, dễ thương, không đồng các tí nào đâu. Chị em không cần lo lắng về khoảng mùi hương nhé. M02 Alluring Red sẽ là màu son then chốt, tiếp thêm cho chị em mình động lực mua set son Fall in Red này. Tông đỏ nâu dạo này đang hot hành hot, Black Groove cũng đã có màu A12 rồi đó thôi. Sa biết là chị em mình sẽ có rất nhiều băn khoăn, cho nên là Sa sẽ chụp so sánh hai màu son cho chị em mình nhìn cận cảnh nè. Tuy là đỏ nâu thì M02 vẫn thuần về đỏ hơn, thuộc tông ấm nhưng mà không quá rõ ràng. Tông nâu cũng không ngã về cam vàng cháy như là A12, đương nhiên vẫn là combo dễ dùng và không kiến da cho màu son này nhé. Luôn để lại dấu môi khi chạm, chiếc son Velvet Tint này sẽ không set chặt vào môi quá đâu. Như đã review trong hai video trước thì Sa thấy khuyết điểm duy nhất của bộ son này là độ bám. Tuy là Velvet Tint nhưng dòng Effect của nhà Black Groove lại khá kém so với mặt bằng chung. Son thường không để lại lớp stain màu của Tint, hoặc có thì cũng rất rất nhạt, trung bình thì bám được từ 2 đến 4 tiếng. M03 Charming Red là tông đỏ tươi space hồng đậm chất Giáng sinh. Sa sẽ diện màu son này vào tối nay. Chị em mình thì sao? Đỏ tươi từ lâu đã là một tông son an toàn, không điểm trừ và đòi hỏi bất cứ điều gì để dùng đẹp. Sa gọi đây là màu son đẹp bất chấp đó. Charming Red tuy tươi nhưng cũng không quá rực, cực kỳ tôn da và làm trắng răng nha. Nhìn lại thì Sa thấy thích set son Fall in Red này quá. Set son này tổng hợp được cả 3 sắc thái đỏ trendy, must have khác nhau. Đặc biệt là dùng được với mọi tông da luôn. Bạn sẽ không phải bỏ phí một màu son nào cả. Mà giá thành set son này cũng rất là bình dân nữa chứ. Với các chị em chưa bao giờ dùng hết một thỏi son thì những set mini như vậy quá là đúng nhu cầu về mọi mặt. Chiếc son Velvet Tint của Black Groove thì đúng là một chiếc son dùng mê mệt nữa. Nên thực sự là quá quá đáng mua set son Fall in Red này luôn. Sa cực kỳ khuyến khích chị em mình rước bộ son này diện cho Giáng sinh và đón Tết. Video swatch và review đến đây là hết rồi. Trước khi kết thúc thì Sa cũng muốn nói Merry Christmas đến tất cả mọi người. Một Giáng sinh thật an lành và hạnh phúc nhé. Đừng quên nhấn nút like và subscribe channel của VTN Your Way nha. Sa hẹn gặp lại mọi người thật sớm trong những video tiếp theo. Bye bye!